Hello hello, bonjour bonjour, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel. Ngày hôm nay thì các bạn thấy rằng là mình ở một cái khung cảnh rất là đẹp luôn. Thì có thể nói rằng là Thụy Sĩ thì không phải là một đất nước mà mình mới được đến lần đầu, mà đã rất nhiều lần mình qua đây rồi. Nhưng mà có lẽ đây là lần đầu tiên mà mình được trải nghiệm cái mùa thu Thụy Sĩ với nhiều những cái mức độ khác nhau như vậy. Cách đây 2 tuần ấy thì mình đã từng ở đây, nhưng mà có lẽ đây là lần đầu tiên mà mình được trải nghiệm cái mùa thu ở Thụy Sĩ nó nhiều cái cung bậc khác nhau như vậy. Thì như các bạn thấy đây là một cái vùng trồng nho, đây là một cái khu vườn nho mọi người ạ. Mình đã nhảy vào cái khu vườn nho này để quay trộm. Nhưng mà thực ra là vì nó quá đẹp, cái màu sắc của nó quá là đẹp luôn. Thì ở ngay phía dưới này của mình ý, các bạn thấy trùng trùng điệp điệp không? Rất là tiếc bởi vì là trời nắng ấy thì nó bị chói nắng lên không nhìn thấy, nó là một cái hồ, chính là cái hồ Lausanne. Và ở đây ý thì nói chung là Thụy Sĩ thì có khá nhiều cái hồ to mà cảm giác nó rộng đến nỗi mà hồ với cả núi nó liền với nhau giống như kiểu là biển vậy, trông giống như là biển vậy. Thì đây là một cái video mà mình muốn chia sẻ với các bạn một số những cái cảm nghĩ của mình về thế giới thời trang khi mà cái đại dịch Covid diễn ra. Nói thật là lúc mà mình làm cái kênh YouTube này ấy, thì đúng là cái lúc mà thời gian lockdown lần đầu tiên khi mà mình ở nhà rất là rảnh rỗi. Thì lúc đó mình đã có kể với các bạn trong một cái clip của mình đã có kể với các bạn là 2 tuần đầu tiên mình thực sự sợ luôn ấy, mình kiểu rất là căng thẳng luôn, stress. Thì cái thời gian đó khó khăn đối với mình như nào thì cái thời gian này nói thật với các bạn là mình còn căng thẳng hơn gấp 2, gấp 3 lần. Bởi vì sao? Bởi vì đã 7 tháng trôi qua rồi và mọi thứ tưởng chừng đã từng khá hơn, nhưng bỗng dưng bây giờ lại trở thành thực sự là không nhìn thấy tương lai nữa, không biết là mình sẽ đi đâu, mình sẽ về đâu, mình sẽ làm cái gì. Và thực sự là trong cái thời gian từ tháng 7 vừa rồi đến bây giờ ấy, cái thời gian Fashion Week, Paris Fashion Week diễn ra ấy, thì mình cũng đã thấy được rằng là cái sự thay đổi của thế giới thời trang, của cái nền công nghiệp thời trang trong cái đại dịch Covid này. Thứ nhất là gì? Đấy là cái cách mà những cái chuyên gia buyer, fashion buyer ấy, họ đã thay đổi cái cách mà họ mua hàng. Trước đây thì như nào? Họ đến ngồi ở hàng đầu xem những cái show diễn được diễn ra, xong rồi sau đó họ sẽ bắt đầu thấy những cái bộ trang phục mà họ thích, rồi họ bắt đầu nốt lại và họ bắt đầu lập cái pre-order, cái sheet order sheet của họ gửi tặng cho các cái thương hiệu, các cái nhà thiết kế để người ta có thể sản xuất. 6 tháng sau đó sản phẩm được sản xuất xong và được đưa ra trình bán, bày bán ở các cái store và có cả trong các cái concept store hay là những các cái platform online thì các bạn biết rồi đấy. Nhưng năm nay thì đã khác rồi. Tháng 7 vừa rồi thì các bạn thấy rằng là haute couture hầu như là cancel, không còn, tất cả mọi thứ đều diễn ra là những cái video digital được phát chiếu online cho tất cả mọi người cùng thấy. Thì nó cũng có cái lợi của nó, cái lợi là các nhà thiết kế, các cái thương hiệu tiết kiệm được khá nhiều tiền thay vì tổ chức những cái chương trình mà rành rang. Nhưng mà bên cạnh đó thì nói thật với các bạn rằng là những người làm trong event, làm trong communication, của những cái service ở bên cạnh của ngành thời trang ấy thì nói thật là bị kiểu như là bị hurt rất là nhiều, tốn rất là nhiều. Rồi là có những cái thương hiệu, có những cái công ty về event thì họ còn mất đến bây giờ là 80% doanh thu đã mất, coi như là năm 2020 có thể là dừng lại đây rồi, stop ở đây rồi, không lời gì mà chỉ có lỗ đến nhiều như vậy. Đến tháng 9 vừa rồi thì tưởng chừng như là mọi thứ đã khá hơn thì bắt đầu các ngành thời trang bắt đầu kiểu như là chuyển mình kéo lại một số những cái activity, tức là sao cũng đã bắt đầu có show diễn được diễn ra. Ví dụ như là mình đã từng đi show diễn của Louis Vuitton chẳng hạn, nhưng mình cũng có nói với các bạn rằng là cái show diễn này diễn ra cực kỳ là đặc biệt so với những năm khác, là năm nay sẽ là thay vì diễn một lần, chạy runway một lần, mà lần này sẽ là chạy runway 2 lần. Và mỗi một lần như vậy thì số lượng khách mời rất là ít và hầu như không có celebrity của international, không có buyer, international buyer nữa. Bởi vì sao? Bởi vì là tất cả các cái cửa khẩu đều đóng, rất là khó để cho người ta có thể đi lại được và hầu hết đều là xem online. Thì nó xảy ra một cái chuyện gì đấy là tất cả mọi thứ, cái sự tổ chức đã thay đổi đi rất là nhiều, thay đổi cực kỳ nhiều luôn các bạn ạ. Và cái video đó cũng khiến cho các cái nhà thực sự là các cái doanh nghiệp, các cái thương hiệu về thời trang đều hỏng doanh, tức là thụt đi doanh thu rất là lớn luôn. Thì có thể nói rằng là bây giờ
có thể là tương lai sẽ dành cho tất cả các e-commerce, tất cả các platform e-commerce. Thì bây giờ ấy, từ tháng 9 vừa rồi ấy, thì các cái fashion buyer không còn đến showroom để xem sản phẩm nữa, mà sẽ xem sản phẩm qua các cái platform online. Và đây cũng là một điều khó khăn cho họ rất là nhiều, bởi vì là họ không được nhìn thấy cái chất liệu của sản phẩm, không nhìn thấy form dáng, không thấy được cái độ rủ của váy hay là cái độ phồng của tay nữa. Thì đấy là một cái mà thực sự rất là khó cho họ để họ có thể làm một cái order sheet. Thành ra là họ sẽ mua giảm đi. Và cũng chính vì cái sự thay đổi rất là lớn trong cái xã hội của chúng ta, thì các bạn có thể thấy rằng là, và mình nghĩ là ý kiến chủ quan của mình nghĩ rằng là tất cả những cái đồ trong nhà, những cái thời trang fashion homeware thì sẽ phát triển mạnh mẽ hơn. Tất cả những cái đồ mà evening, những cái đồ đi tiệc thì sẽ có một cái, nói chung là có một cú hích rất là đau đớn luôn, tức là họ sẽ bị giảm doanh thu rất là nhiều. Họ đã giảm doanh thu rất là nhiều rồi chứ không phải là sẽ. Ok, thì cái video của mình thì mình cũng chỉ muốn chia sẻ với các bạn một vài dòng, và cũng muốn để cho các bạn thấy rằng là vì mùa thu ở Thụy Sĩ quá là đẹp luôn, cái khung cảnh này nó đẹp quá, và mình muốn chia sẻ với các bạn. Trong những ngày tới thì có thể mình sẽ làm nhiều video hơn, cho nên là các bạn hãy comment ngay ở phía bên dưới này cho mình biết là các bạn muốn mình làm những cái chủ đề gì, vì mình sẽ có thời gian nhiều hơn ý. Và tất nhiên là mình vẫn tiếp tục bán hàng online mọi người nhé. Mọi người đừng quên mình nhé, hãy tiếp tục lên cái trang Instagram của mình để tiếp tục có thể xem được những cái hình ảnh mới nhất. Và đặc biệt là mình nghĩ rằng trong thời gian tới sẽ có khá nhiều sale, những cái đợt mà giảm giá rất là đặc biệt của các thương hiệu, bởi vì we know, you know, we know, everyone knows. Thì đấy là một cái mà mình muốn chia sẻ với các bạn đừng quên nhé. Và ngoài ra nữa thì có rất nhiều bạn bảo là chị ơi sao chị không làm những cái video travel đi, travel blog, travel đấy. Thực sự là không phải là mình không muốn làm, mình rất muốn làm, nhưng mà cái điều kiện của mình không cho phép các bạn ạ. Bởi vì trong lúc mình đi như này ấy, thì thực sự là bản thân mình cũng hơi ích kỷ một chút, là mình muốn dành cái thời gian đó để mình có thể tận hưởng cái thời điểm đó, cái lúc đó, để có thể cảm nhận được cái vẻ đẹp của cái khâu thiên nhiên. Thì ra khi mà mình quay lên thì rất là khó, và thứ hai là mình không phải là người chuyên nghiệp, thành ra là khi mình quay thì có thể là các bạn sẽ không cảm nhận được cái sự đẹp đấy của nó. Thực sự thì cái khung cảnh này quá đẹp đúng không bạn? Các bạn thấy cái background này, nói chung là mình đang ở giữa một cái đồi nho, đúng là đồi nho. Rượu Thụy Sĩ, xin lỗi các bạn, đến từ Thụy Sĩ, rượu Thụy Sĩ không ngon. Rượu vang của Pháp vẫn là tuyệt vời nhất thế giới, đấy là mình đảm bảo với các bạn luôn. Mới đây thì mình có biết một điều rằng là có một cái concurs, tức là có một cái cuộc thi dành cho các rượu vang thế giới ấy. Thì các bạn có biết là cái nước thắng năm 2019, nước mà thắng rượu vang là đất nước nào không? Đấy chính là China. Thật là kinh khủng đúng không các bạn? Ở đây đẹp vậy thôi nhưng mình vẫn tin tưởng rằng là rượu Pháp của mình ngon hơn rất là nhiều. Xin lỗi các bạn Thụy Sĩ. Đấy, quay trở lại với cả cái travel vlog thì mình thành thật xin lỗi với các bạn, bởi vì mình sẽ rất là khó để đưa đến những các bạn những cái video hay và đẹp được. Nhưng mà các bạn có thể theo dõi cái Instagram của cá nhân của mình. Thì trang Instagram cá nhân của mình ấy, thì mình update hầu như là tất cả mọi cái hoạt động ban ngày của mình. Thì ví dụ như là các bạn sẽ thấy được một số những khung cảnh và cái nào đẹp mình sẽ để lên trên Instagram ấy. Thì mình nghĩ rằng là nó sẽ mất ít cái năng lượng của mình hơn, và nó xong nó nhanh hơn, thì các bạn có thể theo dõi mình ở trên những cái trang cá nhân đấy. Và trong cái thời gian tới thì mình cũng sẽ làm khá nhiều những cái clip, thì các bạn hãy tranh thủ comment ở bên dưới cho mình biết tất cả những cái gì mà các bạn muốn biết. Có thể sắp tới mình sẽ làm một cái video về Q&A, nên các bạn hãy chuẩn bị câu hỏi cho mình nhé. Còn video này thì kết thúc tại đây rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video clip sắp tới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giờ phút này. Bizu bizu bizu. Nhớ đừng quên share, like và comment phía bên dưới cho mình biết nhé. Quên giới thiệu với các bạn một nhân vật khá là quan trọng và rất là thú vị. Nhâm. Đến đây để chào mọi người. Con với. Nếu các bạn muốn hỏi chuyện cô về chú gấu này thì đừng quên cho chú gấu này một like nhé. Cô ấy sẽ tiếp tục xuất hiện ở trong những video clip sắp tới của mình. Chị phải bizu bizu. Ok.